Chào mừng các bạn đến với kênh Tommy TV với chương mục 5 phút kiến thức. Lương đồng là một loại thực phẩm quen thuộc trong các bữa ăn của gia đình người Việt. Trong đông y, lương có tính ấm, lại có giá trị dinh dưỡng vô cùng phong phú. Các món ăn truyền thống như cháo lương, súp lương, lương xào, lương kho, vân vân đều là những món ăn rất ngon. Tuy nhiên cần lưu ý rằng khi ăn lương có một số thực phẩm cấm kỵ không thể phối hợp cùng với lương. Đó là những thực phẩm nào? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu trong 5 phút kiến thức ngày hôm nay nhé. Thứ nhất là rau cải bó xôi. Rau cải bó xôi hay thường gọi là rau bina hay rau chân vịt có chứa nhiều axit oxalic. Lương thì rất giàu canxi nên khi ăn chung với nhau, axit oxalic có trong rau bina sẽ kết hợp với canxi có trong lương tạo thành tinh thể canxi oxalate. Canxi oxalate là một chất có thể gây ngộ độc, khó tiêu, nóng rát, ngứa và nặng hơn là tiêu chảy. Thứ hai là nho. Lương rất giàu canxi và các dưỡng chất. Nho có chứa nhiều axit tannin. Axit tannin có thể kết hợp với canxi có trong thịt lương tạo ra hợp chất canxi axit tannic không dễ tiêu hóa. Nếu dùng nhiều gây kích thích dạ dày, đau bụng, buồn nôn, nôn mửa, tiêu chảy. Thứ ba là lựu. Tương tự như nho, trong lựu cũng có chứa nhiều axit tannin kết hợp với canxi có trong lương sẽ tạo thành canxi axit tannic không dễ tiêu hóa và gây các phản ứng không tốt cho cơ thể. Thứ tư là táo gai hay còn gọi là đào gai, sơn trà. Lương rất giàu protein. Trong táo gai có chứa axit citric. Khi ăn lương và táo gai, protein có trong thịt lương và axit citric có trong táo gai sẽ xảy ra phản ứng tạo thành protein citrate. Chất này không dễ tiêu hóa, do đó protein trong lương đã mất đi giá trị dinh dưỡng ban đầu, không còn tốt cho việc hấp thụ dinh dưỡng của cơ thể. Thứ năm là quả hồng. Lương có chứa một lượng lớn protein và canxi. Quả hồng lại có chứa cả axit citric và axit tannin. Nếu ăn cả lương và quả hồng, protein có trong lương kết hợp với axit citric có trong quả hồng tạo thành protein citrate không dễ tiêu hóa. Canxi trong lương cũng kết hợp với axit tannin tạo thành hợp chất canxi axit tannic không tốt cho việc hấp thụ dinh dưỡng của cơ thể. Dùng nhiều có thể gây đau bụng, tiêu chảy. Thứ sáu là thịt chó hay tiết canh chó. Theo đông y, thịt chó và tiết canh chó đều là những thực phẩm mang tính nóng. Lương đồng cũng là một loại thực phẩm mang tính ấm. Ăn lương cùng với thịt chó hay tiết canh chó sẽ sinh ra tính đại nhiệt, gây nóng trong người. Không chỉ có hại cho cơ thể mà còn khiến các bệnh cũ dễ tái phát. Thứ bảy là thịt bò. Lương và thịt bò đều là các thực phẩm cung cấp cho cơ thể một nguồn đạm dồi dào. Tuy nhiên, nếu nguồn đạm nhiều quá mức cho phép, làm cho lượng đạm quá dư thừa thì sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hệ tiêu hóa của bé, khó khăn trong việc hấp thụ và nặng hơn sẽ gây tình trạng tiêu chảy do rối loạn tiêu hóa thừa đạm. Sử dụng về lâu về dài có thể gây cho cơ thể bị nhiễm độc. Thứ 8 là phô mai. Tương tự như thịt bò, bản thân phô mai đã giàu đạm và năng lượng nên nếu nấu chung với lương sẽ gây dư thừa đạm, gây rối loạn tiêu hóa. Trẻ em và người già sẽ khó tiêu hóa hơn. Một số chú ý khi chế biến món lương. Các chuyên gia dinh dưỡng nhận định thịt lương rất ngon và bổ, là vị thuốc tốt với người thể trạng ốm yếu. Tuy nhiên khi chế biến lương cần phải chú ý những điều sau để khỏi bị ngộ độc thực phẩm từ món ăn này. Thứ nhất, không ăn lương chết. Trong thịt lương tươi có chứa hàm lượng axit histidine cao. Đây là chất rất tốt cho sự phát triển của cơ thể, đặc biệt là trẻ nhỏ. Tuy nhiên, khi lương chết, chất này sẽ biến đổi thành chất histamine, một chất độc hại, có hại cho sức khỏe. Nếu những người ốm yếu, sức đề kháng kém, ăn món lương chết hoặc lương ương sẽ rất dễ bị ngộ độc. Vì vậy chúng ta hãy lựa chọn những con lương còn sống để món ăn ngon, đảm bảo dinh dưỡng. Thứ hai là làm lương thật sạch và nấu chín. Lương là loại vật ăn tạp, sinh sống ở tầng đáy của sông, hồ, đầm, mương nên rất dễ bị nhiễm độc. Trong cơ thể lương thường có ấu trùng Keratoxoma spinorum. Khi đi vào cơ thể, ấu trùng này thường ký sinh ở da, hạch, mắt, thậm chí là ở não bộ.
Đặc biệt loài ấu trùng Gratostoma splendorum sống rất dai, chịu đựng được nhiệt độ cao. Nếu không rửa, moi ruột chúng sạch sẽ, nấu chín kỹ thì khi ăn, chúng ta rất dễ bị nhiễm ký sinh trùng từ lươn. Thứ ba là sau khi ăn lươn không nên ăn các thực phẩm có tính hàn như là chuối tiêu, dưa hấu, tôm, cua biển, vì nếu ăn những thực phẩm này, sau khi ăn lươn rất dễ bị ngộ độc. Thứ tư là không nên ăn lươn khi bị bệnh gút. Bệnh gút là một bệnh rối loạn chuyển hóa đạm, dẫn đến làm tăng axit uric trong máu. Lươn lại là thực phẩm giàu chất đạm, nên những người bị bệnh gút cần tránh ăn nhiều thịt lươn. Lươn là một loại thực phẩm rất bổ dưỡng, nhưng cũng cần tránh kết hợp với một số loại thực phẩm khác để đảm bảo được độ dinh dưỡng của lươn. Cảm ơn quý anh chị và các bạn đã dành thời gian theo dõi video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo.